sao ngươi lại cứu ta? Cứu cậu tất nhiên là có mục đích. Khó khăn lắm mới có con cá có thể phá được cửa hang này, nếu không thế thì sao tôi ra ngoài được? Ra vậy, cũng tốt thôi, cậu đã cứu tôi cũng nên giúp lại cậu. Bên trong có chuyện gì vậy? Cảm giác như chỗ này sắp sập, nhanh chóng rời khỏi nơi này thôi. Phải làm sao đây? Đại ca, sao lâu thế mà vẫn chưa tìm thấy cháu? Chắc cháu đã gặp nguy hiểm rồi. Đại ca, Tam ca, là hai người đấy à? Tứ đệ sao cậu lại đến đây? Đúng vậy tứ đệ, hóa ra cậu vẫn còn sống. Đã 10 năm rồi, tưởng cậu đã chết rồi chứ. Sao bây giờ còn lớn hơn nữa? Đừng nói những chuyện đó. Bên căn cứ xuất hiện một con cá hải tượng khổng lồ và một con cá sấu hỏa tiễn. Tôi còn tưởng các cậu đã không còn nữa. Sao mà mấy con cá đó xuất hiện nhanh thế? Ngày nào cũng đầy chuyện rắc rối. Bây giờ ngay cả cháu cả cũng mất tích. Phiền phức quá. Đi theo tôi biết cháu ở đâu. Đây là cháu cả sao? Sao lại lớn hơn thế này? Còn giống như tôi, có xương cứng lên. Kể từ khi tôi phát hiện ra cậu ấy ở đây, mắt thường có thể thấy thể hình của cháu thay đổi dần dần. Chuyện này là sao đây? Nhìn vào đây, thấy cái lọ này đang chảy ra thứ gì đó không? Tất cả đã được cháu hấp thụ hết. Chẳng lẽ cái lọ này là nguyên nhân? Tôi cũng nghĩ thế. Trong lọ này rốt cuộc là thứ gì? Tại sao đến giờ con trai tôi vẫn không tỉnh lại? Thể hình phát triển quá nhanh, cơ thể không theo kịp sự phát triển, trong một khoảng thời gian ngắn sẽ không tỉnh lại được đâu. Sau hàng chục năm, cuối cùng tôi đã thoát ra ngoài. Nhi ca, sao anh lại bị đánh bại như thế này? Tôi nhất định sẽ trả thù cho anh. Không ngờ cậu lại là một con cá chép bạc. Thân thể cậu còn lớn như thế, nhưng lại gầy gò thế này. Nhìn cậu cũng thật đáng thương. Nhưng cậu là loài cá ngoại lai, không đáng để thương cảm. Hôm nay cậu đã thả tôi ra, tôi cũng đã cứu cậu. Chúng ta không ai nợ ai, tạm biệt thôi. Từ giờ có chuyện gì thì không liên quan đến nhau nữa. Con cá này trông có gì đó lạ lắm. Lớn lên trong hang mà sao biết nhiều chuyện thế? Còn biết tôi là loài cá ngoại lai, cá sấu hỏa tiễn. Thôi kệ, về nhà gọi người qua đến để báo thù cho nhị ca trước. Không ngờ có người câu cá lại dùng xúc xích làm mồi. Tôi thích lắm, nhưng giờ tôi là một con chép bạc. Không biết cái răng nhỏ phía trước có cắn nổi không? Ngon quá, hương vị đã lâu không được nếm lại. Vẫn thơm như xưa, nhưng vẫn phải cẩn thận với lưỡi câu. Lạ thật, con cá nào lại ăn mồi tinh tế thế này? Chẳng lẽ là cá rô phi con? Thầy Đẳng, có phải cắn câu rồi không? Giữa trưa mà câu được thì không dễ đâu. Cảm giác như cá con đang phá mồi, nhưng cắn mồi rõ ràng thế này, không giống cá nhỏ lắm. Thầy Đăng, chẳng lẽ ông không đoán ra đó là loại cá gì sao? Tôi kéo lên xem mồi có bị ăn hết không? Sao lại bị ăn hết rồi? Tôi nghĩ con cá này chắc là cá lớn, nhưng rất thông minh. Vậy có cách nào câu được nó không? Đương nhiên là có cách. Thực ra cũng rất đơn giản. Chỉ cần nó dám đến ăn mồi lần nữa, tôi lập tức sẽ khiến nó dính câu. Ồ, bà xã của tay câu cá này lại đưa thêm xúc xích nữa. À, thầy Đặng, cách ông nói là cứ động đậy thế này à? Đúng vậy, như thế cũng làm cho xúc xích giống như vật thể sống. Cá nhìn thấy sẽ tưởng là sâu nhỏ, tăng khả năng cắn câu. Thế này đơn giản quá nhỉ? Ồ, cũng được đấy. Tay câu cá này có vẻ rất có tay nghề, còn biết kỹ thuật câu nhảy nữa. Nhưng thì sao chứ, với thể hình hiện tại của tôi chắc không dưới 2.000 cân. Dù có mắc câu thì cậu cũng chẳng làm gì được tôi. Phút chốc kéo cậu xuống nước này. Đến đây đi, để tôi thử xem cảm giác bị câu lên là như thế nào. Cắn câu rồi. Kim cương đảo ngược với 6 chiêu pháp. Ồ hô, giờ các tay câu cá đã mạnh thế này rồi sao? Dù gì tôi cũng là một con cá 2.000 cân, vậy mà vẫn chịu được. Làm cá cũng không dễ dàng, muốn ăn chút đồ mà cũng bị câu lên. Thôi kệ, để cho tay câu cá thấy được sức mạnh của tôi bây giờ. Lạ thật, cách phát lực của con cá này không giống bình thường, chưa bao giờ gặp cảm giác áp lực thế này. Sao rồi, ông Đặng, lần đầu tiên nghe ông nói từ áp lực đấy. Không biết là vì sao, chỉ là cảm giác con cá này rất hiểu rõ về cách câu của tay câu cá. Vậy giờ phải làm sao? Chỉ có thể dùng sức mạnh thôi. Chiêu đảo ngược kim cương vô ảnh cước. Ồ, tấn công nhanh vậy sao? Không được đâu. Cái gã câu cá này sẽ dễ bị kéo xuống nước lắm. Ồ hô, phải làm sao đây? Đặng đại sư bị kéo xuống nước rồi. Vừa mới nói gì cơ? Lão Đặng bị cá kéo xuống nước. Các cậu nói con cá này to cỡ nào? Trước đây, con cá thanh năm 2.000 cân còn kéo không được, mà giờ mới 2 vòng đã bị kéo xuống nước rồi.
Ồ hô, hóa ra là một con cá chép bạc to. Cách câu cá của lão Đặng thật là độc đáo. Nhưng nhìn cứ như con kiến đang cầu xin tha mạng vậy. Lên đi nào. Nhớ móc thêm vài cái xúc xích làm mồi câu nhé. Không thể ngồi chờ chết được, tôi phải xuống cứu ông ấy. Ai da. Lão Đặng, sao tự dưng ông bay lên thế? Nói ra thì thật là mất mặt đến cùng cực. Tôi bị con cá đập lên đấy. Con cá gì mà lão thế? Lại còn đập ông lên. Một con chép bạc to hơn 2.000 cân. Gì cơ hơn 2.000 cân? Con vừa nói gì? Con trai thứ hai của tôi bị đánh, còn thứ ba bị gã cẩu cá kéo lên. Chuyện này sao có thể là thật được chứ? Ba, chỗ đó có nhiều hiện tượng kỳ lạ lắm. Thậm chí trong đá không có ăn không có uống, mà cũng có thể lớn lên thành cá chép hơn 2.000 cân. Mọi chuyện diễn ra như thế này có phải là quá trùng hợp không? Đây chính là thứ mà anh trai con, Diệt Bá, đã gặp phải ở chỗ đó khi quay về. Ký hiệu nhà khách ta vẫn luôn không rõ ý nghĩa là gì. Rõ ràng nó chỉ mô tả cảnh câu cá thôi, còn có thể là gì chứ? Nhưng cái vòng tròn ở giữa thì con không hiểu. Ta đại khái biết được cái vòng tròn đó là thứ gì rồi. Có lẽ đây chính là thứ mà anh trai con luôn tìm kiếm. Cái thứ đó vẫn luôn ở chỗ tổ của bọn cá mập đó. Anh ơi, chúng ta vẫn nên đi tới chỗ tổ đó đi. Cháu ở đây chắc cũng an toàn thôi. Hơn nữa, với thể hình này thì không ai dám lại gần cháu nó đâu. Jin, anh ơi, bây giờ cháu đã tìm được rồi. Hơn nữa còn gặp được cơ hội, thể hình ngày càng lớn. Bên tổ cá mập, chị dâu và cháu dâu cũng sắp đến kỳ đẻ trứng. Chúng ta nên đi qua đó bảo vệ họ thôi. Chú nói đúng, chúng ta đi thôi. Em trai cũng nên tỉnh rồi, chỗ này không nên ở lâu. Sao thế? Anh, đã xảy ra chuyện gì? Tôi cứ cảm thấy ở đây sẽ xảy ra chuyện lớn, hay ta không đối phó nổi đâu. Vừa rồi là cái gì thế? Đó chẳng phải là con quái ngư tàn nhẫn đó sao? Anh có biết nó không? Từng nghe cha nói rồi, nó cũng giống như em có nanh nhọn là chú của chúng ta. Chú của chúng ta, tôi sao không biết nhỉ? Hay là nó cũng giống như tôi, bị tộc loại bỏ? Anh nói xem, có phải không? Nếu là vậy thì sao chứ? Tôi đại khái đã hiểu rồi, bởi vì chúng ta là cá hải tượng có răng nanh, sức mạnh vượt trội hơn các người, cuối cùng trở thành những con cừu lạc lối. Em trai, anh hiểu tâm trạng của em, dù sau này thế nào, rốt cuộc em vẫn là em trai của anh. Chỉ với cái thân hình bé nhỏ này mà đòi đấu với nhị mã sao? Tôi đoán có lẽ là hắn đấy. Nhưng cái thể hình này là sao? Nhị ca của tôi tuyệt đối không thể thua trước cái gã này được. Đồ con, cậu chắc chứ? À, thân hình hắn chỉ tầm 1.000 cân. Sao có thể đánh bại nhị ca nặng 1.500 cân chứ? Tôi vẫn có chút nghi ngờ, hay là còn có con quái ngư có nành khác? Sao thế, em trai? Có chuyện gì vậy? Đồ con, cẩn thận. Tên quái ngư có nành khốn khiếp, dám đánh con trai ta, ta muốn người đền mạng, đụng đến dù chỉ một cọng lông của ta, dù trời có sập, ta vẫn lật ngược nó. Anh chạy mau đi, đừng lo cho tôi, anh không phải đối thủ của hắn đâu. Nếu phải đi, thì chúng ta đi cùng nhau, anh chắc chắn sẽ không bỏ em lại một mình đâu. Ôi tình anh em cảm động quá, hôm nay, không ai trong hai người có thể rời đi đâu. Anh ơi, anh của bạn đã ngủ rồi. Người tiếp theo sẽ là bạn đấy. Chơi đủ rồi nhé, đến lúc dừng lại rồi. Nhìn xem mặt nước ở xa có động tĩnh gì không. Rốt cuộc là tình hình gì vậy? Thử ném vài cái xem sao. Đừng đùa, khoảng cách này phải 500 mét, làm sao mà ném được. Đúng vậy, lão Đặng, tôi cũng chỉ ném được khoảng 249 mét thôi, ông được khoảng 250 mét là căng. 500 mét ở đâu ra, cái đó không khó đâu, chỉ cần thêm trọng lượng là được. Thêm bao nhiêu thì hợp lý, thêm khoảng 25.000 kg là đủ. Bạn chắc chắn là đến để câu cá chứ? Không chỉ là câu cá đâu, còn phải câu được cá lớn nữa, câu thật xa, thật lâu để bắt cá lớn. Lão Đặng tài thật, ném xa chuẩn quá. Đúng rồi, trúng ngay mục tiêu. Ôi, không ngờ cá trong nước lại to đến thế này. Có lẽ nặng đến 5.000 cân rồi. Bạn là ai? Tôi là ai không quan trọng, cũng không có ý làm kẻ thù với bạn. Chỉ cần thả nó ra, còn con cá bị bạn đánh chết thì tôi coi như chưa thấy. Bạn thấy thế nào? Anh tôi đã bị hại, sao có thể coi như không thấy? Điều đó không thể chấp nhận được. Bạn không tự xem lại sức mình sao? Làm sao bạn đấu lại người khác được? Anh của bạn đã bị đánh, không phải vì muốn cứu bạn sao? Bạn lại không biết trân trọng. Đừng để sự hy sinh của anh mình là vô ích. Chú có phải là chú của tôi không?
răng nanh dài màu sắc. Nghe cho rõ, tôi không muốn làm kẻ thù với bạn, nhưng không thể động đến con cá hải tượng này đâu. Nếu bạn khách sáo như vậy, tôi sẽ nghe theo bạn. Tôi sẽ làm theo những gì bạn muốn. Hy vọng lần sau cũng vậy. Thế là xong. Còn không đi, muốn mạnh lên thì theo tôi nào. Ông ơi, chú ba đã bị lão câu cá câu lên và nhốt vào nhà cá rồi. Không phải, đó là một cái lồng sắt. Còn nói gì, chú ba bị nhốt trong lồng sắt. Bị nhốt ở đâu? Lão già này có còn là người câu cá không? Gần như suýt mất mạng vì cái thứ đó. Cái mùi gì thơm thế, sao lại hấp dẫn vậy? Ngon lắm mà, để tôi ngửi thử xem. À, thật sự rất thơm. À, lúc nãy, con nói chú ba ở trong lồng sắt đúng không? Đúng rồi, ở hướng nào? Hướng mà con cá này được ném đến, về phía đó, khoảng cách khoảng 500 mét đấy. Ồ, 500 mét cơ à? Hóa ra lão câu cá này cũng có chút tài đấy, còn theo dõi hai con cá hải tượng khổng lồ đó. Ta ăn xong cái này rồi đi cứu chú bà. Nhưng cái gì? Con muốn ăn cái này. Thật không hiểu, không biết kính trên nhường dưới sao. Thôi cái này để ông nội ăn là được rồi. Ông cũng vì tốt cho con, lỡ như bị ông câu cá kéo lên thì sao? Vậy là mạng của con bị đe dọa rồi, cần gì phải mạo hiểm. Thơm quá, không thể chịu nổi, đi đi, còn không đi sao? Nhanh chóng đi theo dõi hai con cá hải tượng đó. Xem có gì đáng lưu ý không? Giờ giới trẻ cũng thèm ăn thế này sao? Cắn câu rồi. Đến đây nào, ông câu cá. Xem tôi sẽ đè bẹp bạn bằng cơ bắp như thế nào. Có chuyện gì vậy? Con cá này khỏe quá. Lão Đặng, tình hình thế nào rồi? Lần đầu tiên thấy bạn lúng túng như vậy, có lẽ lần này gặp phải đối thủ mạnh rồi. Chưa bao giờ nghe nói bạn có đối thủ cả. Bạn không dùng đến phương pháp câu cá kim cương sao? Phương pháp câu cá kim cương đảo ngược. Ồ, cái này có chút thú vị. Nếu dùng 10% sức không được, thì tôi sẽ thử dùng 30% sức lực. Cá gì mạnh thế? Nếu dùng một chút sức là không thể giữ lại được rồi. Lão Đặng, hôm nay sao vậy? Thấy bạn lực bất tòng tâm, có vẻ như bạn đã nhận ra rằng cá này quá lớn, có thể nặng trên 4.000 cân. Nó chỉ cần hơi mạnh một chút là tôi đã không chịu nổi rồi. Nói 4.000 cân, không đúng, phải là trên 4.000 cân. Sao có thể? Có phải là 5.000 cân không? Lão Đặng, sao không hợp tác thử xem, kéo nó lên. Ha ha, thật là tuyệt vời, thật là ngầu. Lão Đặng có lẽ nên đặt một cái tên hay. Bạn thì ngầu lắm, nhưng tôi cảm thấy hơi bị gò bó. Nhanh lên đi, dùng tốc độ 50 năm độc thân của bạn mà lắc lư đi. Hóa ra ông câu cá còn có tài năng như vậy. Thảo nào thằng ba lại bị câu lên như vậy. Nhưng đừng trách chúng tôi. Lão câu cá, lần này tôi sẽ dùng 50% sức mạnh. Nếu có năng lực thì đừng buông tay, tôi sẽ cho bạn xuống nước luôn.